Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 31, sau khi may mắn chạy thoát khỏi Thiên Tuyền Thánh Nữ, Diệp Phàm đã gặp được thánh quả và ăn nó, bởi vậy rất nhanh đã trở lại bình thường. Tiếp theo, Diệp Phàm tiếp tục đi sâu vào bên trong cấm địa, anh ấy hướng ánh mắt về những ngọn núi ở phía xa thì vô tình phát hiện một bóng người mặc khắc bào màu đen. Khi người này quay đầu lại, hắn ta cũng liền mang theo ánh mắt sắc bén cùng khí thế lạnh lẽo hướng về phía Diệp Phàm. Thế vậy, Diệp Phàm giật mình, theo anh ấy suy nghĩ, đây không phải xác sống mà là Diệu Khoang Đô có thực lực cực kỳ cường đại. Nghĩ tới đây, Diệp Phàm quyết định không đi tiếp nữa, quay lại dòng suối nhỏ, lấy ra Ngọc Tịnh Bình, anh ấy cũng liền thu lấy một ít thần tuyền. Sau đó, lấy được thần tuyền xong, Diệp Phàm cũng liền lấy đi thánh quả và bắt đầu phục dựng nó để tẩm bổ cho cơ thể. Nhất thời, ở tại vị trí nơi Diệp Phàm đang ngồi, một luồng ánh sáng vàng đã liền bao phủ lấy cơ thể anh ấy ở bên trong. Ở bên trong khổ hải, từng ký tự cũng liền phát sáng. Giờ đây, theo Diệp Phàm cảm nhận, những sự thay đổi này vô cùng quan trọng. Quá trình đó diễn ra không lâu, Diệp Phàm mới tỉnh táo trở lại. Theo anh ấy cảm nhận, cơ thể mình dường như thực lực lại một lần nữa tăng lên. Hít sâu một hơi, Diệp Phàm cũng liền đứng dậy, cuối cùng quay đầu lại, anh ấy liền bỏ chạy thật nhanh và rời khỏi nơi này. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi cách đó không xa, một vị thiếu nữ đang bị người của mấy độc thiên khác tấn công dữ dội. Cuối cùng, sau một đòn công kích đánh ra, tên kia liền làm đất đá nổ tung, vị nữ nhân kia liền ngã gục xuống mặt đất. Thế nhưng, khi đám người kia định ra tay thì Diệp Phàm xuất hiện, sau đó anh ấy đánh thẳng về phía tên nam nhân kia, chém bay hắn ta ra xa. Lúc này, tên kia vô cùng tức giận, phía sau hắn ta, đám người đồng môn của hắn cũng liền đuổi tới. Chứng kiến sự xuất hiện của Diệp Phàm, bọn họ cũng lập tức kết trận. Chỉ trong giây lát, khi trận hình được kết thành, Diệp Phàm cùng cô gái kia đã liền bị trận pháp bao phủ bên trong. Nhất thời, xung quanh Diệp Phàm, những hư ảnh cũng liền xuất hiện, sau đó đánh tới. Bởi vậy, lấy ra bảo cụ, anh ấy liền đập tan những hư ảnh kia. Cuối cùng, khi những hư ảnh vỡ nát, ở vị trí trung tâm, Diệp Phàm cũng liền điều khiển bảo cụ bay ra lấy mạng đám người đang kết trận. Sau đó, khi đã lấy mạng toàn bộ đám người kia, Diệp Phàm liền hỏi thăm cô gái bên cạnh, biết được một vài thông tin, hai người cũng liền nói lời chào rồi rời đi. Thời gian trôi qua, bên trong một cái sơn cốc, Diệp Phàm rất nhanh đã bắt đầu bước vào tu luyện. Nhất thời, chiếc đỉnh màu vàng đã liền xuất hiện và hóa lớn. Sau đó, một thanh âm đinh tai nhức óc cũng liền vang lên, chiếc đỉnh kia liền phóng đại và úp lấy Diệp Phàm vào bên trong. Lúc này, bên trong khổ hải của mình, lấy ra một cuốn kim thư, anh ấy cũng liền tiến hành cảm ngộ đạo pháp và chuyên tâm tu luyện. Nhất thời, phía trước anh ấy, từng đạo ánh sáng xuất hiện, sau đó một hư ảnh tự như bậc thang cũng liền hiện ra. Cuối cùng, chỉ trong đoạn thời gian ngắn, bậc thang kia cũng liền thành hình, đạo pháp lại một lần nữa thay đổi, làm Diệp Phàm sung sướng. Từ trong khổ hải, chiếc thang kia cũng liền bắn ra, bởi vậy anh ấy lập tức thu nó lại và cất đi. Chậm rãi đứng dậy, Diệp Phàm liền đi ra bên ngoài. Không lâu sau, Diệp Phàm xuất hiện ở tại một thị trấn nhỏ, ánh mắt anh ấy cũng liền đảo qua nơi này một lượt và cẩn thận quan sát. Chậm rãi bước đi, Diệp Phàm cũng tiện đường nghe ngóng thêm một vài thông tin về các thế lực hoang cổ sau khi xảy ra đại chiến. Biết được các thế lực này đã hoàn toàn rời đi, Diệp Phàm cảm thấy có chút yên tâm, bởi vậy anh ấy liền chậm rãi tiến về phía trước. Thời gian qua đi, Diệp Phàm rất nhanh đã xuất hiện trước cửa của Linh Khư Động Thiên. Sau đó, anh ấy liền thông báo với người trong sơn môn mình muốn gặp Ngô Thanh Phong trưởng lão. Bởi vậy, một vị đệ tử nghe thấy Diệp Phàm nói vậy thì nghi hoặc, trao đổi vài lời, cuối cùng người này mới đi vào thông báo. Và rất nhanh, vị nữ đệ tử kia đã có mặt ở tại ngọn núi nơi Ngô Thanh Phong trưởng lão đang thưởng ngoạn. Biết tin Diệp Phàm tới, ông cũng liền đi ra bên ngoài. Cùng lúc đó, ở một nơi không xa, sau khi được thông báo về tin tức người đã lấy mạng cháu mình, Hàn Dịch Thủy đang ngồi mài giũa một chiếc phi đao vẻ mặt già nua, bất ngờ hiện lên một chút sát ý. Ông ta không ngờ cháu của mình lại bị người khác sát hại. Nghĩ đến đây, ông ta cảm thấy buồn bã vô cùng, cầm chiếc đao nhỏ trong tay, ánh mắt Hàn Dịch Thủy cũng liền hướng về phía xa xăm. Đến đây thì hết tập 32 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.